Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Songjo GP cuộc sống ở Nhật. Thì hôm nay cả gia đình mình đã đi học quân nghề. Bây giờ là mọi người lên cáp treo. Anh Trang mà tắt nghiệp liên tục, tắt nghiệp liên tục. Phải có hình ảnh cho chị em xem. Nhanh thế nhỉ? Đâu mà quấy. Mây mùi trời hết rồi. Mù che đỉnh xuống. Bây giờ mình đang nhìn xuống dưới đấy con, cho nó nhìn xuống dưới đấy. Mọi người thắt dây an toàn, tại vì cáp treo đang đi vào khu vực nguy hiểm. Đi vào khu vực nhiều mây. Mọi người chú ý nha, phía bên cạnh cáp treo đang có một tiêu trưởng đang đua. Cái này mình hình như là mình có phải lấy đâu, mình không phải là đi xuống thuyền đúng không? Chụp phát này. Bây giờ là lên thuyền đi dạo. Đi cướp biển. Em ơi, vợ chồng mình lên đọc Việt đi. Ôn lại kỷ niệm. Là đi đập máy à? Nhanh 12 giờ tàu xuất phát rồi.